Nhân anh cha và con và thánh thần. Amen. Ngày thứ hai lấy mẹ hằng cô dương, Chúa Giêsu đang run sợ mà mẹ đang ngắm vào lòng mẹ đó, thì chẳng những mẹ nhìn đó là con Đức Chúa Trời và con mẹ mà thôi đâu, mà mẹ cũng nhìn đó là mọi người thấy, vì vậy Chúa đến và mẹ đã nhận, thì mọi người đã nên con thật mẹ mà chưa. Mẹ chẳng quên cảnh thăm tàu đến núi Canvario, ở đó Chúa Giêsu con mẹ đang hấp hôi. Ta xin mẹ chịu lấy chúng con hết thảy làm con cái mẹ và thay mặt người. Lạy Chúa Giêsu, xưa suy đến thánh giá khổ hình mình sẽ phải chịu mà run sợ. Thì chạy đến anh nương thanh mẹ, nhờ mẹ phụ trì an ủi. Chúa Giêsu đó là những linh hồn lâm lụy gian nan, đó là linh hồn con bởi đáng trước làm con mẹ. Thì cũng đang phép nhờ lòng mẹ cân ai phù trì. Nên nay con xin mẹ du giúp con. Lấy mẹ là mẹ con. Con lấy lòng thật thà như con thơ âu với mẹ nhân từ mà đến tỏ cho mẹ hay. Con đang là con mẹ, thì con cầm mình có phước lộc vô ngần. Và kể chi trên lòng con thương mến mẹ. Con cùng đến tỏ bài sư con muốn xin cùng mẹ. Con xin gì thì mẹ đã biết rồi. Hay mẹ dấu yêu, xin mẹ nhận lời con khẩn nguyện. Này cha, chúng con ở trên trời, chúng con nguyện đến cha cả sáng. Nếu cha thì đến với cha thì hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay luôn thật hằng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con, xin cho để chúng con xa chưa cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Xin mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Sang danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Như đã có trước vô cùng và bây giờ và hằng có và đời đời chẳng cùng. Amen. Lạy Thánh Nữ Đồng Tính Maria là mẹ rất nhân từ, xin hãy nhớ xưa nay chưa từng nghe có người nào chạy đến cùng Đức Mẹ, xin bầu chữa cứu giúp mà Đức Mẹ từ bỏ chẳng nhận lời. Nhân vì sự ấy con lấy lòng trong cầy than van, chạy đến dâm mình vương ghi chân Đức Mẹ là nữ đồng tình trên hết các kẻ đồng tình. Xin Đức Mẹ đoái đến con là kẻ tội lỗi, lấy mẹ là mẹ Chúa cứu thế, xin Chúa bỏ lời con kêu xin. Một chủ lòng thương và nhận lời con cùng. Amen. Lạy nữ vương gia đình, mẹ ở đây với chúng con, vui buồn sương khổ mẹ con cùng nhau chia sẻ. Xa mẹ chúng con biết cây trong ai, đời chúng con gian nan khổ sắp. Gia đình chúng con long đong tối ngày, nhưng có mẹ ở bên chúng con thấy quên hết ưu phiền. Vui sống qua kiếp lưu đầy, mong ngày sống sung sướng cùng mẹ muôn đời trên thiên đàng. Amen.